Xin kính chào toàn thể quý vị và các bạn. Hôm nay chúng tôi xin gửi đến quý vị và các bạn bản tin mới nhất. Kính thưa quý vị và các bạn, theo hãng tin của Triều Tiên cho biết, tình hình chiến sự biên giới Bắc Triều Tiên và Trung Quốc tiếp tục căng như dây đàn. Khi vào đêm ngày hôm qua, vào lúc 23 giờ 15 phút giờ Việt Nam, ông Kim Jong-un, người đứng đầu đất nước Triều Tiên, đã cho quân đội của nước này bất ngờ phản công bằng chiến dịch QUÉT. Chữ viết tắt trong ngôn ngữ của Triều Tiên là quét sạch. Bởi vậy, ông đã huy động một lực lượng lớn quân đội phối hợp với hai binh chủng lục quân và không quân truy quét lính của Trung Quốc. Và qua 2 giờ đồng hồ giao tranh, quân đội Triều Tiên đã bắn cháy 12 chiếc xe tăng thiết giáp, tiêu diệt 120 lính Trung Quốc và bắt giữ gần 200 tên. Theo báo chí của Triều Tiên đưa tin, trích dẫn lời người phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao nước này, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Triều Tiên cho biết, trước đó phía Trung Quốc đã cho nhiều xe tăng và xe bọc thép và khoảng 10.000 quân lính phá vỡ tường vây, bao bọc bởi 2 lớp dây thép tràn qua lãnh thổ của Triều Tiên để xâm chiếm quả núi mang tên Rồng Vàng. Nhưng rất may mắn, phía Triều Tiên đã đề phòng cảnh giác cao độ cho quân đội canh gác 24/24 khi quân đội của Trung Quốc tràn qua. Triều Tiên đã ngay lập tức báo động. Ông Kim Jong-un đã ra lệnh cho phóng tên lửa tầm trung bắn nổ 2 chiếc xe tăng bọc thép đi đầu của quân đội Trung Quốc, và khi bị trúng tên lửa, xe bọc thép bị bốc cháy dữ dội. Quân của phía Trung Quốc đã cho quân đội chạy toán loạn, nhưng bốn phía đã bị quân của Triều Tiên bao vây và phong tỏa. Quân lính Trung Quốc không thể phá vỡ được vòng vây nên nhiều quân lính đã bị thiệt mạng và bị bắt sống. Ngay sau đó, quân lính Triều Tiên đã dẫn dải 200 quân lính của Trung Quốc bị bắt đi sâu vào đất liền để chờ ngày xét xử. Được biết trước đó ít ngày, hai người đứng đầu hai nhà nước Trung Quốc và Triều Tiên đã gọi điện thương lượng với nhau, nhưng cuộc nói chuyện trên không đi đến được một thỏa thuận nào, bởi vì Tập Cận Bình muốn dùng tiền để mua chuộc Kim Jong-un hòng chiếm một phần lãnh thổ của biên giới Bình Nhưỡng. Do đó, đàm phán được chính quyền của Trung Quốc đã ấp ủ âm mưu dùng vũ lực để chiếm đóng, bất chấp những lời cảnh báo trước đó từ chính quyền của Kim Jong-un. Theo hãng tin KCNA của Bình Nhưỡng cho biết, tình hình chiến sự biên giới Trung Triều xảy ra hết sức căng thẳng đã 2 tháng này nhưng vẫn chưa có hồi kết. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do phía Trung Quốc gây ra, bởi vì trong hơn 1 tháng qua, chính quyền của Tập Cận Bình đã không dưới 5 lần cho điều hơn 100 xe bọc thép mang theo nhiều pháo cao xạ và nhiều quân lính với vũ khí sát thương, vũ khí hạng nặng tiến về tỉnh Liêu Ninh, nơi được cho là giáp ranh giới với biên giới Triều Tiên, nhằm mục đích lợi dụng sơ hở của Bắc Triều Tiên. Trung Quốc sẽ cho quân tràn sang dùng vũ lực để xâm chiếm. Do vậy mà hơn 1 tháng qua, khi mà cả thế giới đang phải căng mình chống lại dịch bệnh Covid-19 đang hết sức phức tạp và khó lường cho hơn 200 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới, nhưng Trung Quốc vẫn không quên đem xe tăng, máy bay và tên lửa lên biên giới Triều Tiên để gây hấn. Triều Tiên biết được những âm mưu thủ đoạn đen tối từ phía Trung Quốc, nên chính quyền ông Kim Jong-un liên tục điều động quân đội của mình lập chốt canh giữ biên giới để chống chọi lại với quân đội Trung Quốc. Theo các chuyên gia quân sự hàng đầu trên thế giới cho biết, có rất nhiều nước ủng hộ Triều Tiên, ủng hộ chính quyền ông Kim Jong-un, mạnh tay trừng trị Trung Quốc, cô lập Bắc Kinh và tẩy chay chính quyền Tập Cận Bình, bởi vì các chuyên gia cho rằng Trung Quốc là nước chuyên đi gây hấn với các nước láng giềng xung quanh. Trong tất cả các cuộc họp báo và trả lời phóng viên báo chí quốc tế, chính quyền Tập Cận Bình luôn cho rằng Trung Quốc muốn làm bạn với tất cả các nước trên thế giới, nhất là tôn chỉ truyền thống 16 chữ vàng với các nước xung quanh mình. Nhưng trên thực tế, các quan chức trong chính quyền Tập Cận Bình lại là một bằng chứng rõ ràng nhất là việc Trung Quốc có đường biên giới với các nước Ấn Độ, Pakistan, Malaysia, Mông Cổ và Bắc Triều Tiên, Đài Loan, Hồng Kông và Việt Nam, thì Trung Quốc đã gây chiếm hết 13 nước. Đó là lý do vì sao các chuyên gia cảnh báo các nước phải hết sức cẩn thận với Trung Quốc, ủng hộ Triều Tiên và ra tay trừng trị Trung Quốc để trả lại bình yên cho các nước trong khu vực. Các chuyên gia quân sự còn cho biết thêm rằng Trung Quốc có thể bắt nạt và sẽ nắm quyền thắng trong tay với một số nước nhỏ. Điều này đã được chứng minh bằng việc Bắc Kinh đi xâm chiếm thành công lãnh thổ của một số nước như Ấn Độ, Pakistan và Lào. Tuy nhiên, Trung Quốc sẽ bị thảm hại trước một đất nước mang tên là Triều Tiên. Về cơ bản, Triều Tiên vốn không thoải mái trước sự bành trướng của Trung Quốc. Triều Tiên đặc biệt phản đối sáng kiến vành đai và con đường, chương trình phát triển cơ sở hạ tầng của Trung Quốc trải rộng trên khắp toàn cầu. Trong khi đó, một bài xã luận có tựa đề "Triều Tiên đừng đùa giỡn với thảm họa" được xuất bản vào tháng 3, hãng thông tấn nhà nước Trung Quốc Tân Hoa Xã
Cảnh báo tham gia của Triều Tiên là một hành vi phạm chủ quyền của Trung Quốc. Một cuộc xung đột xảy ra là sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến nền kinh tế phụ thuộc vào nguồn đầu tư nước ngoài của Triều Tiên, trong khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tự tin tuyên bố nước này đã củng cố đủ sức mạnh để có thể ứng phó trước một cuộc xung đột bên ngoài, trong khi vẫn tiếp tục phát triển mục tiêu nội địa. Mặc dù chuyên gia từ Hội đồng Quan hệ Ngoại giao Mỹ cho rằng các tranh chấp biên giới hiện tại là một xung đột do Trung Quốc tự tạo ra. Về mặt chiến lược, quân đội của Trung Quốc sẽ bị tổn hại nặng nề và phá hỏng lợi ích của mình. Điều này sẽ dẫn đến một tình huống khiến cho nước này phải mất mặt. Cả Trung Quốc và Triều Tiên đang đau đầu với nhiều vấn đề đối ngoại khác nhau. Với Trung Quốc, nước này đang bị chỉ trích không làm tốt vai trò trung gian hòa giải trong cuộc khủng hoảng hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên, bên cạnh việc ức hiếp các láng giềng nhỏ hơn trong vấn đề tranh chấp ở Biển Đông. Kính thưa quý vị và các bạn, theo các nhà phân tích, hơn bất cứ ai hết, Trung Quốc không hề muốn dính vào một cuộc xung đột biên giới với Triều Tiên. Mối quan tâm lớn nhất của Bắc Kinh hiện tại là xúc tiến thành công sáng kiến vành đai và con đường. Trong khi đó, chuyên gia của Trung Quốc quá bận rộn với hàng xóm Triều Tiên và một số khu vực khác. Ngoài ra, Trung Quốc muốn đảm bảo sự bình ổn trong nước. Về phía Triều Tiên, người dân ở đây cũng đang quan tâm nhiều hơn đến mối đe dọa hiện hữu từ Pakistan, chứ không phải là người hàng xóm. Nhưng điều này, nhà nghiên cứu đã trả lời câu hỏi liệu xung đột toàn diện giữa hai quốc gia này có trở thành hiện thực hay không, rằng nhìn dưới góc độ logic, mọi dự kiến đều cho thấy điều đó sẽ không xảy ra. Sau cuộc hậu chiến dữ dội, và Triều Tiên được cho là có thể lựa chọn thử hạt nhân lần thứ 6 thay vì thực hiện kế hoạch phóng tên lửa. Được biết, nước này đã phát triển tên lửa có khả năng phá mục tiêu ở bất cứ nơi nào trên thế giới. Hai cuộc thử nghiệm tên lửa đạn đạo vào đầu tháng trước của Triều Tiên càng khiến cho thế giới quan sát rằng tuyên bố của nhà lãnh đạo Kim Jong-un không phải là không có cơ sở. Không như vậy, Bình Nhưỡng còn ra mục tiêu hoàn thiện thiết bị hạt nhân. Kính thưa quý vị và các bạn, đã bước vào thời đại 4.0, thế nhưng Trung Quốc đôi khi vẫn sử dụng nhiều chiêu trò cũ rích từ ngàn xưa, đó là tích trữ những kho vũ khí bên đất Việt Nam để chờ thời cơ. Thực ra, những kho vũ khí này cơ bản để gián điệp Trung Quốc sử dụng khi có biến, chẳng hạn chúng dùng để cứu một viên tướng hay tấn công vào một nơi nào đó để ám sát một người chúng muốn. Lực lượng tình báo Hoa Nam tại Việt Nam có đồng, chúng là bọn người Hoa, có khi nằm trên đất nước Việt Nam đời này. Chiến lược này tuy cũ nhưng lại mới với quân đội Việt Nam, ít khi ngờ vực giữa đất nước Việt Nam lại có kho vũ khí. Vào tháng trước, khi tướng Bùi Cầu Khánh bị tình báo Hoa Nam ám sát hụt tại thành phố Hà Nội, quân đội ta cũng đã phát hiện ra một kho vũ khí nằm giữa thủ đô Hà Nội. Tình báo Hoa Nam đã thực hiện đúng câu nói, nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất. Chúng lợi dụng sơ hở của người dân thành phố, không ai đến nhà chơi, bởi vậy kho vũ khí nằm chính hình giữa nhà, chẳng có ai biết. Những kho vũ khí này cũng được dùng nếu quân đội Trung Quốc mở cuộc tấn công xâm phạm Việt Nam thì nó sẽ được sử dụng cho những người Hoa nổi loạn. Âm mưu này của Trung Quốc đã có nhiều thành công trong thời gian qua. Nhiều người cứ hỏi tại sao lính Trung Quốc ở Việt Nam nhiều đến như vậy mà vũ khí chúng lấy ở đâu ra. Thực sự thì có những người Hoa nằm sát bên nhà bạn, cũng có thể là những tên tình báo Hoa Nam Trung Quốc. Hàng ngày chúng vẫn buôn bán bình thường, ra vào gặp nhau chào hỏi vui vẻ. Thế nhưng có khi đêm xuống, chúng lại xuất hiện dưới một vỏ bọc khác. Bởi vậy mà lúc nào cũng nên đề phòng người Hoa, không thể tin tưởng bọn chúng. Từ trước tới nay, các nhà quân sự trên thế giới đều đánh giá rất cao vị trí chiến lược địa kinh tế chính trị của Việt Nam trong khu vực Đông Nam Á. Và nếu quốc gia nào chiếm được vùng Tây Nguyên của Việt Nam sẽ mở toàn cánh cửa kiểm soát toàn bộ Đông Dương, tạo bàn đạp kiểm soát Đông Nam Á. Trong thời kỳ Pháp đô hộ, người Pháp rất coi trọng Tây Nguyên, ví như trái tim của Đông Dương. Sau khi Pháp thất bại, các nhà lãnh đạo tại Bắc Kinh đã dòm ngó muốn thay thế Pháp bằng việc hậu thuẫn cho Khmer Đỏ. Sau khi Việt Nam tiến vào lật đổ chế độ diệt chủng Khmer Đỏ từ năm 1978 và rút quân hoàn toàn khỏi Campuchia vào năm 1993, trước khi rút quân, Việt Nam đã giúp Campuchia xây dựng hệ thống quản lý nhà nước. Người được Việt Nam chọn lựa lãnh đạo chính phủ là Hun Sen làm thủ tướng cho đến ngày hôm nay. Sự ảnh hưởng của Việt Nam đã bị Trung Quốc thay thế bằng tiền bạc vào Campuchia, giúp đất nước này phát triển kinh tế. Kính thưa quý vị và các bạn, Triều Tiên ra tuyên bố phũ phàng san phẳng Trung Quốc để trả thù cho 1.000 người dân Triều Tiên vô tội bị Trung Quốc pháo kích lúc nửa đêm. Kim Jong-un ra lệnh thẳng tay hủy diệt căn cứ quân sự của Trung Quốc trên toàn mặt trận, 10 máy bay tàn sát, xe tăng, pháo, súng, tên lửa. Trung Quốc không kịp trở tay, vỡ tan như bong bóng xà phòng. Giữa đền tội của Tập Cận Bình đã đến, Trung Quốc đã lật lòng, tráo trớ, nói một đằng làm một néo, dương chuyện, ngậm máu phun người, ném đá dấu tay, bành trướng, bá quyền, ý mạnh hiếp yếu,
chà đạp luật pháp quốc tế, muốn chiếm Biển Đông thành ao nhạc cho mình. Nghề của họ xưa này đơn cử như việc hứa không quân sự hóa Biển Đông, nhưng vẫn cố tình lừa gạt để làm. Mỹ nên săn phẳng các đảo như đã từng tuyên bố. Lúc đó Biển Đông sẽ bình yên. Trung Cộng phải trả giá cho tham vọng và sự ngông cuồng của họ, thách thức cả cộng đồng thế giới là những biểu hiện vô cùng ngốc nghếch, cho dù đất nước có giàu mạnh cỡ nào. Trung Quốc đã và đang tiếp tục thái độ đó với cả nhân loại, và đương nhiên họ sẽ nhận lãnh những phản ứng cùng sự xa lánh của cộng đồng thế giới. Không phải vô cớ mà Hoa Kỳ cùng các quốc gia đồng minh cùng xích lại gần nhau hơn, bắt tay nhau, góp sức để trừ khử một luồng máy hung hãn, bất chính vào cuộc ngông này. Bởi lẽ họ đã thấy được cái dạ tâm của bọn tham lam, hung tàn và ích kỷ. Trong quá trình chung sống, Trung Cộng đã lợi dụng lòng nhân đạo, sự cưu mang của các nước với các chính sách nhân bản đầy nhân phẩm để cùng nhau phát triển trong hòa bình. Mà quyền được làm người được đặt làm trọng tâm để thúc đẩy xã hội tiến lên dân chủ, tự do cho cuộc sống đầy ý nghĩa. Xuyên suốt quá trình lịch sử của nhân loại, ngoài nền văn minh cổ đại xa xưa thì thời cận đại, Trung Cộng không có bất cứ đóng góp nào có giá trị cho nền khoa học kỹ thuật, dựng nên một xã hội đầy trách nhiệm của mỗi công dân, cũng như không có đóng góp nào đáng kể về mặt từ thiện cho những thảm họa đã xảy ra trên thế giới. Hãng truyền thông của nhà nước Triều Tiên KCNA đã trích dẫn lời của Kim Jong Un vừa ra tuyên bố đã phá hủy 5 tổ hợp phòng không, cũng như bắn hạ 2 máy bay ném bom Su-24 và 8 trực thăng của Trung Quốc. Ngoài ra, hơn 2.500 binh sĩ Trung Quốc đã bị thiệt mạng. Bất chấp sự hiện diện đồng thời của nhiều máy bay không người lái phía Trung Quốc trên vùng trời Tây Bắc phía Triều Tiên, không quân Nga vẫn liên tục tiếp tục xuất kích với cường độ cao, tập kích các mục tiêu phiến quân ở khu vực Đông và phía Nam Trung Quốc, gây ra thiệt hại nặng nề đối với các lực lượng giải phóng nhân dân Trung Hoa. Theo báo cáo mới nhất từ vùng nông thôn Trung Quốc, các chiến đấu cơ Nga đã ném bom dữ dội vào nhiều vị trí của quân đội Trung Quốc đồn trú tại tỉnh Liêu Ninh, đã bị đánh trúng hàng loạt mục tiêu ở phía bắc khu vực. Các hạng mục công trình quân sự của Trung Quốc bị nổ tung tóe. Tướng chỉ huy quân đội của Trung Quốc đã may mắn thoát chết. Trời đang bắt Trung Quốc trả giá cho sự bạo ngược hung tàn của mình, đồng thời mưa bom cũng ồ ạt dội xuống cứ điểm của Trung Quốc. Quân đội Triều Tiên dự kiến sẽ đánh ra phía Tây Bắc trong một vài giờ tới nhằm mở rộng vành đai an toàn xung quanh thành phố Hà Nam. Kim Jong Un đã lần lượt thực hiện 13 kế hoạch trả thù Trung Quốc. Biên giới Trung Quốc và Triều Tiên đang trở nên vô cùng nóng bỏng khi những đợt không kích và bắn tên lửa diễn ra ngày đêm, thương vong vô số kể. Mới đây nhất, viên đại tá Triều Tiên làm tình báo cho Trung Quốc đào tẩu tiết lộ 13 bản kế hoạch do phía Triều Tiên soạn sẵn để tấn công Trung Quốc. Đại diện Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao của Triều Tiên tuyên bố Bình Nhưỡng đang cân nhắc 13 kịch bản trả thù Trung Quốc vì vụ tình báo Trung Quốc ra tay sát hại thiếu tướng cố vấn quân sự cấp cao của phía Triều Tiên là Kim Jong-suk. Hãng thông tấn Triều Tiên dẫn lời ông Kim Na, thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao của Triều Tiên cho biết, ngay cả khi cơ quan quyền lực này chỉ đồng thuận về kịch bản trả thù ít tàn khốc nhất, thì việc thực thi nó cũng chỉ thể là cơn ác mộng lịch sử đối với người Trung Quốc vì các hoạt động tình báo phi pháp và sát hại thiếu tướng cố vấn quân sự tối cao của Triều Tiên là ông Kim Jong-suk. Quan chức an ninh hàng đầu Triều Tiên không tiết lộ thêm thông tin gì về việc những kịch bản trả đũa Trung Quốc có thể là gì. Song trong cuộc trò chuyện trước đó với một quan chức cấp cao của Triều Tiên, Kim Jong-un nhấn mạnh Iran chắc chắn sẽ đáp trả bằng vũ lực, nhưng nó chỉ có giới hạn trong các biện pháp quân sự. Ông Kim Jong-un cũng cảnh báo Bắc Kinh nên sớm hiểu rằng việc hạ sát tư lệnh lực lượng đặc nhiệm thiếu tướng cố vấn quân sự cấp cao của Triều Tiên là Kim Jong-suk sẽ khiến cho mọi việc với Trung Quốc trở nên nguy hiểm hơn so với vị tướng này còn sống. Theo hãng tin thông tấn của Nhật Bản đưa tin, còn ca ngợi việc Quốc hội Triều Tiên thông qua một nghị quyết thúc giục chính phủ buộc Trung Quốc phải rút quân khỏi biên giới hai nước này, đồng thời mô tả động thái như cái tát mạnh vào mặt Tập Cận Bình và các thuộc cấp. Ông Kim Jong-un khi nghị quyết chính thức có hiệu lực, việc tiếp tục hiện diện của quân sự Trung Quốc ở vùng biên giới hai nước sẽ tương đương với sự chiếm đóng và khiêu chiến cho chiến tranh bùng nổ. Sau cái chết của thiếu tướng cố vấn quân sự cấp cao của Triều Tiên là Kim Jong-suk, nhiều nhà lãnh đạo hàng đầu của Triều Tiên đã lên tiếng khẳng định sẽ không để cho người Trung Quốc yên. Toàn bộ lãnh thổ Trung Quốc nằm trong tầm bắn của vũ khí hạt nhân của chúng ta và nút bắn hạt nhân luôn nằm trên bàn làm việc của tôi. Đó là thực tế, chứ không phải là lời đe dọa. Hãng tin Reuters dẫn lời nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un phát biểu. Tuy nhiên, nút bấm hạt nhân được cho là biểu tượng ám chỉ sức mạnh hạt nhân của Triều Tiên
chứ không phải một thiết bị thực tế. Các cường quốc hạt nhân đều duy trì chuỗi chỉ huy trực tiếp từ lãnh đạo tới các đơn vị trực chiến. Một nút bấm đơn giản không thể truyền tải toàn bộ dữ liệu phức tạp trong tình huống sử dụng vũ khí hạt nhân như mục tiêu, số lượng vũ khí cần triển khai và xác thực mệnh lệnh từ cấp trên. Thực tế, để kích hoạt vũ khí hạt nhân, các nguyên thủ phải sử dụng những hệ thống phức tạp như vali hạt nhân của Mỹ. Đây là một chiếc vali màu đen làm bằng nhôm bọc da, nặng khoảng 20 kg. Bên trong không có nút bấm như nhiều người lầm tưởng. Thay vào đó, nó chứa tài liệu hướng dẫn sử dụng hệ thống phát sóng khẩn cấp, một cuốn sổ có các lựa chọn tấn công, một số lưu trữ các cứ điểm trú ẩn an toàn và một thẻ xác thực danh tính của Tổng thống. Khi muốn xác nhận tấn công bằng vũ khí hạt nhân, Tổng thống Mỹ phải dùng tấm thẻ ghi mã xác nhận, và đây cũng là vật bất ly thân của Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang quân đội Mỹ. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ sau đó đã phải xác nhận mệnh lệnh trước khi chuyển đến cấp dưới. Và tới lực lượng hạt nhân, nút bấm hạt nhân là cách nói hình tượng nhằm đơn giản hóa quy trình này. Có thể ông Kim Jong-un muốn hé lộ một thiết bị tương tự vali hạt nhân dùng để chỉ huy lực lượng hạt nhân Triều Tiên. Tuy nhiên, Bình Nhưỡng chưa công bố hình ảnh nào về nút bấm của nhà lãnh đạo Kim Jong-un, khiến giới phân tích đặt ra nghi vấn về sự tồn tại của nó. Việc ông Kim Jong-un tuyên bố có nút bấm hạt nhân dường như thể hiện rằng Bình Nhưỡng đã hoàn tất quá trình phát triển vũ khí hạt nhân, sẵn sàng đưa vào biên chế. Năm nay, chúng ta nên tập trung vào việc sản xuất hàng loạt đầu đạn hạt nhân và tên lửa đạn đạo để triển khai chiến đấu. Những vũ khí này sẽ được sử dụng nếu an ninh của chúng ta bị đe dọa. Ông Kim cho biết thêm, quân đội Mỹ đang biên chế 6.800 đầu đạn hạt nhân các loại được triển khai trên Anh Tucker, tên lửa đạn đạo xuyên lục địa. Trong khi đó, Triều Tiên được cho là đang sở hữu 10 đến 15 đầu đạn hạt nhân cùng nhiều loại tên lửa đạn đạo từ tầm trung đến tầm xuyên lục địa. Nước này chưa chứng minh được khả năng phát triển đầu đạn. Tuy nhiên, giới chuyên gia nhận định Bình Nhưỡng hoàn toàn đủ sức mạnh làm chủ công nghệ này trong thời gian ngắn. Sau tuyên bố về nút bấm hạt nhân, nhà lãnh đạo Triều Tiên cũng trở nên mềm mỏng hơn. Trong bài phát biểu vào ngày hôm qua, việc khoe nút bấm hạt nhân trên bàn làm việc dường như chỉ nhằm đe dọa Tổng thống Joe Biden, người từng gọi nhà lãnh đạo Triều Tiên là người tên lửa bé nhỏ. Một số người cho rằng từ trước đến nay, Trung Quốc luôn là đồng minh số 1 của Triều Tiên, nếu không muốn nói là đồng minh duy nhất của quốc gia này. Thế nhưng, trên thực tế quan hệ giữa Trung Quốc và Triều Tiên đã vô cùng thăng trầm trong những năm qua. Trung Quốc đã gia tăng sự hỗ trợ cho Triều Tiên về mặt kinh tế, khoa học kỹ thuật và quân sự. Thế nhưng, nước này cũng dựa vào Triều Tiên tăng cường kế hoạch gia tăng vũ khí hạt nhân để ngã giá trên lưng của các nhà lãnh đạo Triều Tiên. Trung Quốc chơi bài hai mặt đối với nhà lãnh đạo Triều Tiên và nhân dân nước họ khi thực hiện thái độ đối với các quốc gia phương Tây. Được biết, Trung Quốc hưởng lợi không ít từ các quốc gia phương Tây muốn dùng Trung Quốc như là một cửa ngõ để hướng đến Triều Tiên, hòng buộc quốc gia này phải ngồi vào vòng đàm phán về hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên. Thế nhưng, các quyết định như vậy đã khiến người dân Triều Tiên vô cùng phẫn nộ. Nhưng khi người dân Triều Tiên không đáp ứng yêu cầu của các nhà lãnh đạo Trung Quốc, thì nước này quay lưng sang ủng hộ các quốc gia phương Tây áp đặt lệnh trừng phạt lên Triều Tiên, thậm chí là ở mức độ trừng phạt ngày càng gay gắt. Tình thế đó đã buộc các nhà ngoại giao của Triều Tiên thể hiện sự phẫn nộ và có chịu một cách ra mặt đối với nhà lãnh đạo Trung Quốc là ông Tập Cận Bình. Đây là nguyên nhân quan trọng khiến cho ông Kim Jong-un, nhà lãnh đạo trẻ nhất của Triều Tiên, đã không sang thăm Trung Quốc sau 7 năm lên cầm quyền. Trong những ngày gần đây, dòng sông áp lục là biên giới tự nhiên giữa hai quốc gia Trung Quốc và Triều Tiên, cũng là nơi chứng kiến biết bao thăng trầm trong mối quan hệ giữa hai nước mà các nhà lãnh đạo Trung Quốc từng ví như một cách trân trọng là môi với răng. Nhưng môi với răng đã chính thức xảy ra các cuộc chiến tranh lớn khiến cho Trung Quốc bị thiệt hại nặng nề. Theo trang mạng, từ năm 2015, mối quan hệ giữa Trung Quốc và Triều Tiên đã chính thức bị lung lay, thậm chí là đối đầu quân sự nhỏ lẻ ra khu vực liên đới giữa tỉnh Liêu Ninh và tỉnh Đan Nông của Triều Tiên. Bản tin của chúng tôi hôm nay xin phép được tạm dừng tại đây. Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý lắng nghe bản tin thời sự của chúng tôi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.